nha. Rồi, đi mau lớn nha. Đi chậm lại. Bà mang con dê này đi bán xong rồi để con lấy tiền cho con đi học nhá.
Hai bà cháu đi đâu đấy? Bà đem con dê này đi ra làng đi mà bán, lấy tiền cho cháu đi học. Thế à? Ờ. Con dê còn nhỏ thế mà em mang đi bán rồi à? Không bán thì lại cũng không có tiền cho cháu đi học ấy. Bé bé bé. Con dê còn bé này mà bán thì tiếc lắm nhỉ cô nhỉ? Nhưng mà không bán thì lại không có tiền cho cháu đi học. Vâng. Cô bán cũng thấy tiếc lắm đấy. Dạ. Thế con mấy tuổi rồi? Con mấy tuổi? Con 4 tuổi rồi. Còn lại 4 tuổi à? 4 tuổi thì các bạn cũng đi học rồi nhỉ? Cô nhỉ, tầm tuổi này. Các bạn đi học, mẹ bảo không có tiền đưa cho con đi học, cho cháu đi học rồi bán, dắt con gì đi bán lấy tiền cho cháu học. Con bé này thương quá cô nhỉ? Hay là cô đằng nào cô cũng mang đi bán thì cô bán lại cho cháu đi, thì cháu mang về cháu nuôi. Cũng được. Thế cô để lại cho cháu nhé. Vâng. Thế con dê như này thì cô bán bao nhiêu tiền? Cô bán theo họ thôi. Chắc là con này chắc là cũng được tầm 10 cân này. Cô bán 1 triệu. Thế thôi về cô để lại cho cháu đi. Đây cô ạ. 1 triệu thì cháu gửi tiền cô con dê nhé. Cô để lại cho cháu. Cô không khỏi phải đi đem đi vào làng. Vâng. Còn cháu cũng không có nhiều đâu, cháu có một chút thì cháu gửi cho cô để cho cô đi học nhé. Thôi cô không lấy nữa cháu ạ. Cô cứ nhận đi. Cô không lấy nữa. Cô có tiền bán cái tiền dê cũng được. Cháu cô không lấy nữa đâu. Cháu có đi mua được ít bánh kẹo. Cho thằng cô sữa với lại cái bánh vậy. Thì cháu cũng vừa đi ra làng về thì cháu mua được cái dây sữa với lại bánh. Đây, chú cho con nhé. Xin cầm đi. Con xin đi. Con cầm nào? Con cầm đi. Con cầm con xin nhá. Con nhẹ tí nhỉ. Thế bây giờ hai bà cháu cũng đi về thôi phải không ạ? Vâng. Hai bà cháu không ra làng nữa đi về. Vâng, thế thì cháu cứ. Bye bye nhá. Theo chủ mới nhá. Nào, về nào. Đi về nào. Nào đi theo Lucky. Không đi hả? Rồi, thế để anh bế em nhá. Nào. Ôi rồi. Đi. Đi nào Lucky. Rồi, từ từ thôi. Đi Lucky. Nào, bé ngoan nhá. Để ở với anh nhá. Bé.
เคถึงวันไหนเนี่ย เ
bé Đất xem chuồng trước à? Đấy, nào Lucky không chưa? Nè. Cắt xong rồi. Kinh chuột. Mới đây. Ui. Đây, mình làm tăng cường với cho em ở đây. Để ở nhá. À đi. À. Rồi. Nào, đi vào đi nào. Đây, đây. Chuồng đẹp rồi nhá. Ăn đi. Ăn đi. Bebe. Bebe. Đây.
Lucky, đến đây nào. Đây, anh làm chuồng mới cho em này. Đây, lên đây xem nào. Ơi, đây. Giờ cái chuồng mới rồi nha, ấm áp nha. Nha. Nào, đi xuống đi. Rồi. Đi nào. Để đây thôi, Lucky nhá. Nào anh dọn ổ cho Lucky nhá. Đây, ấm áp chưa? Nào, lên xem nào. Nào, lên. Đây. Đấy, ngủ trên đấy nhá. Nha. Chuồng ấm rồi nha, tới ngủ đây nha. Lucky. Nha, ở đây nhá, để anh đưa bé vào chuồng nhá. Bé, đi. Bé, đi. Bé. Đấy. Lucky ơi. Thấy nhiều ếch lắm, đi. Này, Lucky, thấy chưa? Thấy chưa? Ếch đấy, đấy, ếch chừng đấy, này, chưa? Như có nhiều lắm các chuyện. Đi tiếp đây. Đi. Đây hai con này. Wow. Hai con rồi này. Đấy. Đi nào. Đi thôi. Nào, đi. Đi. Thế nào? Đi. Thế nào? Đi. Nào đi. Nào vào đây nào. Nào. Đi. Nhiều ếch thật.
Ôi ra kia. Đây à. Đi thôi ra kia. Em vừa thấy ở đây mà Lucky nhỉ? À đây rồi. Đây rồi. Đây. Ê. Lucky, anh được nhiều lắm rồi đây này. Ruộng này cũng có kìa. Lucky. Lucky.
To thế. Thật. Nghĩ ra nhiều cách thôi. Trong này chắc vẫn còn nhiều, như vậy cũng đủ. Về đi Lucky, đi. Về đi. Nào. Yeah. Về đây này, Vũ. Đi theo bà này. Người nhờ đây nhé. Đấy vô đầu luôn. Em bên này mấy con đi ăn Cái này 1 cân chị ơi. 31 trở lấy 30.000. Vâng. Được rồi. Ui. Rồi. Con nào cũng gần như nhau thôi các bạn. Bóc nhá. Bằng nhau. Rồi. Đây 6 lấy cân nhé. Em mượn lấy cân thì anh nhá. Cân 6 á?
Không biết đuổi rắn không này. Đấy. Của anh chú. Của anh ơi cháu đi. 50 cây. Đê rồi đó. Anh cô. Anh này cho bán xuống. Cho bắt được cái khe. Con mà. Vâng, con to đấy. Cháu cân hết cái này trong cô đi bao tiền à? Hai cân tư các bạn, gần 2 cân tư thôi, cho 2 cân 3 nhá, tư tiền tí nhá. Cây bây giờ bỏ 5 cây đi đâu? Cái phụ mắt đó. Cho lừa chính xác. Ai mua quả biết nào? Ai mua quýt tất cả đây? Ai mua quả quýt tất cả nào? Lucky, ăn cơm đi. Nha, ăn từ từ thôi. Thơm rồi.
Ngon không?